Nhắc đến Rolls-Royce, nhiều người nghĩ ngay đến xe siêu sang, ghế da gỗ quý và những cánh cửa rất hoành tráng. Nhưng nếu chỉ nhìn Rolls-Royce ở góc đó thì ta mới chỉ thấy một phần mà thôi. Có một Rolls-Royce khác nằm trên bầu trời và dưới đáy biển, nơi mà một sai sót nhỏ cũng đủ khiến cả cỗ máy trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ biến thành sắt vụn, hoặc một con tàu trở thành nấm mồ bị chôn vùi giữa đại dương. Chúng ta cần phải hiểu rằng có hai thương hiệu Rolls-Royce hoàn toàn khác nhau, chỉ chung tên chứ không chung công ty. Rolls-Royce là tập đoàn kỹ thuật của Anh, chuyên động cơ máy bay, tàu thủy và quốc phòng, giữ vai trò sống còn với an ninh quốc gia nơi động cơ không được phép hỏng. Còn chúng ta biết thường là Rolls-Royce Motorcars là hãng xe siêu sang thuộc BMW của Đức, tập trung vào trải nghiệm xa xỉ, không liên quan gì đến động cơ hàng không hay quân sự. Nhưng vì sao lại có tên gọi giống nhau như vậy? Vì về mặt pháp lý, tên thương hiệu có thể được tách quyền sử dụng theo lĩnh vực, chứ không phải chỉ một cái tên nắm độc quyền cho mọi ngành. Khi Rolls-Royce gặp khủng hoảng và tách mảng ô tô ra, quyền dùng tên này cho ô tô đã được chuyển giao hợp pháp cho bên khác, còn công ty gốc vẫn giữ nguyên tên cho mảng động cơ, hàng không và quốc phòng. Sau này thì cái công ty chuyên về ô tô thuộc BMW chỉ được phép dùng tên đó trong phạm vi xe ô tô, không được dùng với động cơ máy bay hay quân sự. Nói ngắn gọn thì một bên bán độ tin cậy cho bầu trời và đại dương, còn một bên bán đẳng cấp trên mặt đất. Và chúng ta đang nói đến cái ông ở nước Anh, tức là Rolls-Royce chuyên về mảng động cơ. Hãy nhìn vào những con số người thật việc thật để thấy rằng họ đang bá chủ như thế nào. Trước hết là máy bay thân rộng, phân khúc khó nhất và đắt nhất của hàng không dân dụng. Động cơ của Rolls-Royce hiện là động cơ hiệu quả nhất từng được chứng nhận cho máy bay thương mại. Riêng dòng gọi là XWB đã có hơn 2.600 động cơ được đặt hàng, trang bị gần như 100% đội bay Airbus A350 trên toàn thế giới. Một chiếc A350 như vậy có trị giá khoảng 300 triệu đô, nhưng động cơ thì chiếm tới từ 20 cho đến 25% giá trị máy bay, tức là mỗi động cơ đã ngót nghét khoảng 60 cho đến 70 triệu đô la Mỹ. Hay là dòng Boeing 787 Dreamliner, Rolls-Royce có một dòng động cơ khác. Hơn một nửa số 787 đang bay trên thế giới dùng động cơ của họ. Mỗi chiếc 787 bay trung bình 12 đến 15 tiếng mỗi ngày, nghĩa là động cơ đã quay hàng triệu giờ bay mỗi năm, không phải trên giấy mà là trên bầu trời thật. Quan trọng hơn cả là độ phủ vận hành. Tính đến những năm gần đây, động cơ Rolls-Royce đã tích lũy trên 200 triệu giờ bay trong hàng không dân dụng. Đây là con số khổng lồ vì mỗi giờ bay là một giờ rủi ro, một giờ nếu hỏng là ảnh hưởng trực tiếp đến sinh mạng con người và hàng trăm triệu đô la Mỹ vận hành. Chia tay bầu trời để xuống mặt biển, sự bá chủ còn khó nhìn hơn nhưng lại nặng ký hơn rất nhiều. Rolls-Royce là nhà cung cấp hệ thống đẩy cho toàn bộ hạm đội tàu ngầm hạt nhân của Anh. Đây không phải là hợp đồng thương mại thông thường mà là năng lực chiến lược quốc gia. Một tàu ngầm hạt nhân có vòng đời từ 30 cho đến 40 năm và trong suốt thời gian đó, hệ thống đẩy phải hoạt động liên tục, cực kỳ êm, gần như không được phép dừng. Cả thế giới chỉ có vài công ty đủ trình làm việc này và Rolls-Royce là một trong số đó. Nhưng tại sao nước Anh lại có thương hiệu này và thương hiệu này phát triển đến như vậy? Thì ngay từ đầu thế kỷ 20, khi chiến tranh bắt đầu vươn lên bầu trời, nước Anh hiểu rất rõ một điều, muốn giữ được ưu thế, không thể phụ thuộc vào động cơ của người khác. Rolls-Royce bước vào lịch sử ở đây bằng những động cơ máy bay phục vụ chiến tranh, nơi mọi tiêu chuẩn đều được đẩy lên mức sinh tử. Trong Thế chiến thứ hai, động cơ Merlin của Rolls-Royce trở thành trái tim của những chiếc tiêm kích huyền thoại. Điều khiến nó đặc biệt không phải là tốc độ hay sức mạnh thuần túy, mà là khả năng hoạt động ổn định trong những điều kiện khắc nghiệt. Trúng đạn vẫn bay, bay cao vẫn ổn định, lạnh vẫn chạy, nóng vẫn không bị hạ gục. Từ đây, Rolls-Royce hình thành một triết lý kỹ thuật rất rõ, động cơ không được phép phản bội phi công. Và điều này thì không biến mất khi chiến tranh kết thúc, mà nó trở thành nền móng cho toàn bộ triết lý kỹ thuật về sau. Khi thế giới bước sang thời đại của phản lực, rất nhiều hãng hàng không lao vào cuộc đua, mạnh hơn, nhanh hơn, rẻ hơn. Rolls-Royce thì chọn một con đường khác. Họ tập trung vào động cơ lớn cho máy bay thân rộng, nơi yêu cầu khắt khe nhất không phải là tốc độ, mà là độ tin cậy trong hàng chục nghìn giờ bay liên tục. Trong hàng không dân dụng, có một nỗi ám ảnh mang tên chết máy giữa không trung. Chính nỗi ám ảnh đó khiến các hãng bay ưu tiên những động cơ có thể hoạt động ổn định trong thời gian dài, ít hỏng vặt, dễ dự đoán rủi ro. Rolls-Royce đã đáp ứng đúng điểm này bằng dòng động cơ Trent, những cỗ máy khổng lồ, song vận hành cực kỳ điềm tĩnh, không giật, không sốc, không thất thường. Nói cách khác, Rolls-Royce không bán cảm giác mạnh, mà họ đang bán sự yên tâm. Bước ngoặt thực sự đưa Rolls-Royce lên đỉnh cao không chỉ nằm ở kỹ thuật, mà ở mô hình kinh doanh. Thay vì bán động cơ rồi rút hết trách nhiệm của mình, Rolls-Royce đã đưa ra một đề nghị rất liều lĩnh. Hãng bay không mua động cơ mà trả tiền theo giờ bay. Trước kia, những cái hãng động cơ khác bán xong là coi như hết việc. Động cơ hỏng giữa chừng thì hãng bay tự sửa.
sửa chậm, sửa nhanh thì cũng mặc kệ. Rolls-Royce thì khác, họ nói thẳng rằng anh không cần mua động cơ, anh cứ bay và tôi tính tiền theo giờ bay. Nghe thì rất là liều, vì nếu động cơ máy bay hỏng hay là phải nằm đất thì Rolls-Royce chính là những người mất tiền đầu tiên. Nhưng cái liều đó lại cho thấy họ tin động cơ của mình đến mức nào. Muốn không lỗ, Rolls-Royce buộc phải biết động cơ sắp hỏng trước cả khi nó hỏng thật. Thế là mỗi động cơ đều được gắn đầy cảm biến, giống như đeo vòng theo dõi sức khỏe. Quay ra sao, rung thế nào, nóng lên bao nhiêu, uống xăng nhiều hay ít, tất cả đều được gửi về máy tính và phân tích liên tục. Nhờ vậy động cơ hiếm khi chết đột ngột. Nó có vấn đề là Rolls-Royce đã biết trước, lên lịch sửa từ sớm, sửa đúng lúc, không để máy bay nằm một chỗ. Hãng bay thì cực kỳ thích vì không bị hủy chuyến, không bị hành khách chửi và không mất uy tín. Còn Rolls-Royce thì đổi lại được thứ quý hơn bán đứt động cơ, đó là khách hàng gắn bó hàng chục năm. Rolls-Royce đã biến động cơ từ một cục máy treo dưới cánh máy bay trở thành một dịch vụ sống còn mình thì từ người bán hàng trở thành người nắm nhịp thở của cả đội bay. Khi đã kiểm soát được rủi ro, họ kiểm soát luôn cả hành khách và đó mới là đỉnh cao thực sự. Và nếu bầu trời là nơi dễ thấy ánh hào quang thì đại dương là nơi thử thách thực sự. Giữa biển thì không có gara, không có cứu hộ nhanh, không có cơ hội làm lại. Một con tàu chết máy giữa đại dương không chỉ mất tiền mà chắc chắn là mất mạng. Động cơ tàu thủy của Rolls-Royce được sinh ra trong bối cảnh đó. Chúng chạy rất ổn định, chạy dai và chạy trong im lặng. Muối biển, rung lắc, áp lực, nhiệt độ, tất cả đều là kẻ thù. Và động cơ Rolls-Royce được thiết kế để sống chung với những kẻ thù đó suốt hàng chục năm. Chính triết lý, ít hỏng hơn là sửa nhanh, khiến Rolls-Royce trở thành lựa chọn quen thuộc cho tàu quân sự, tàu dầu khí, tàu đặc chủng, những thứ không được phép dừng giữa chừng. Động cơ máy bay, động cơ tàu đã khó thì động cơ tàu ngầm là một đẳng cấp hoàn toàn khác. Ở đây động cơ không chỉ cần mạnh và bền mà còn phải im lặng đến mức gần như vô hình. Một tiếng ồn nhỏ cũng có thể làm lộ vị trí và lộ vị trí đồng nghĩa với thảm họa. Rolls-Royce là một trong số ít công ty trên thế giới làm chủ được hệ thống đẩy cho tàu ngầm hạt nhân. Đây không còn là sản phẩm thương mại mà là năng lực sống còn của quốc gia. Vì vậy, Rolls-Royce không chỉ bán động cơ, họ trở thành một phần của chiến lược quốc phòng Anh. Ai kiểm soát được động cơ tàu ngầm, người đó kiểm soát được đại dương và Rolls-Royce đang đứng đúng ở vị trí đó. Nhưng tại sao họ không mở sang những lĩnh vực khác mà kinh doanh? Ví dụ làm cả một cái máy, một con tàu hoàn chỉnh mà chỉ tập trung vào động cơ. Họ không chạy theo xu hướng tiêu dùng, không mở rộng sang lĩnh vực thời thượng. Toàn bộ nguồn lực được dồn vào một câu hỏi duy nhất: làm sao để động cơ sống được lâu hơn, ổn định hơn và thông minh hơn? Sự tập trung này tạo ra lợi thế khổng lồ. Khi đối thủ chia sức cho nhiều mảng, Rolls-Royce đào sâu vào vật liệu, nhiệt động lực học, cơ khí chính xác và dữ liệu vận hành. Kết quả là khoảng cách công nghệ ngày càng khó san lấp. Rolls-Royce đã từng phá sản, từng sai lầm, từng khủng hoảng, từng phải bán một mảng của mình. Để bây giờ chúng ta có Rolls-Royce của BMW. Nhưng có một điều không bao giờ thay đổi, nước Anh không để Rolls-Royce chết. Vì mất Rolls-Royce, không chỉ mất một doanh nghiệp mà mất đi năng lực hàng không, mất công nghệ tàu ngầm, mất một phần chủ quyền chiến lược. Chính vị thế đó đã khiến hãng này luôn được cứu, được tái cấu trúc và tiếp tục tồn tại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.